Anh dũng can trường trong thời chiến, trong thời bình, những người lính bộ đội Cụ Hồ cũng đã thể hiện được thêm nhiều phẩm chất tốt đẹp khác, đặc biệt là sự năng động, sáng tạo và đoàn kết để cùng nhau phát triển kinh tế gia đình. Câu chuyện về mô hình tổ hợp tác chăn nuôi dê của những cựu chiến binh ở xã Bảo Bình, huyện Cẩm Mỹ sẽ nói rõ hơn đến vấn đề này. Năm 2016, 11 cựu chiến binh ở xã Bảo Bình sau khi bàn bạc kỹ lưỡng và chuẩn bị đủ vốn liếng đã quyết định cùng nhau hùn vốn mua 250 con dê giống về để phát triển kinh tế. Người đã được qua đào tạo từ các lớp tập huấn chăn nuôi bày cho người chưa biết về kỹ thuật nuôi, cách phòng bệnh. Người có mối quan hệ rộng sẽ tìm đầu ra ổn định cho cả đàn dê trong tổ. Cứ như thế, mô hình này dần phát triển và bước đầu đã mang lại những thành công. Vô hợp tác thì là những người mới nuôi sao thì mình trước mình hướng dẫn nhau là nuôi từ con giống này giống kia, hay là để làm cho nó rút kinh nghiệm. Nuôi là nếu nuôi nái thì phải lựa giống, mà nếu đực cũng phải lựa luôn, nó là để cho nó sau này nó nên đỡ đạt yêu cầu. Cũng kinh nghiệm thì cũng trao đổi nhau, mấy ông cũng trong tổ cựu chiến binh thì cũng cùng nhau thì góp ý kiến chăn nuôi chung. Ông nào giỏi thì cũng chăn nuôi năm được mấy lứa vậy đó, cái nào hay thì mình cũng trao đổi vậy đó. Đến nay, sau 2 năm thành lập, đàn dê của các cựu chiến binh này đã lên đến trên 600 con. Tổng doanh thu từ bán dê thịt, dê giống đạt trên 2 tỷ một năm. 100% hộ cựu chiến binh trong tổ đều có cuộc sống khá giả với mức thu nhập trung bình từ 80 đến 150 triệu đồng một năm. Bên cạnh phát triển kinh tế, các cựu chiến binh trong tổ đều tích cực tham gia các hoạt động xã hội tại địa phương như tặng quà, hỗ trợ học bổng cho học sinh nghèo, xây dựng tuyến đường sáng, xanh, sạch đẹp. Khi vào tổ hợp tác thì trong những hội viên nào mà đã tham gia vào cái lớp để mà học tập để chăn nuôi dê thì đã nắm được cái phương thức chăn nuôi, và thứ hai nữa là về cách chăm sóc và trị bệnh cho đàn dê. Chúng tôi là thường xuyên họp để trao đổi lẫn nhau về phương thức chăn nuôi rồi phát triển của đàn dê để ổn định về kinh tế cho từng hội viên. Hoạt động mô hình tổ hợp tác chăn nuôi dê của cựu chiến binh xã Bảo Bình đã tạo điều kiện cho các hộ chăn nuôi trao đổi kinh nghiệm, thực hiện biện pháp chăn nuôi đúng quy trình kỹ thuật, nâng cao thu nhập cho hội viên cựu chiến binh, góp phần thực hiện tiêu chí thu nhập trong xây dựng nông thôn mới nâng cao của địa phương.